Hãy tưởng tượng một thế giới ẩn sâu trong lòng đất, một vương quốc của bóng tối vĩnh cửu và sự tĩnh lặng, nơi thời gian dường như ngừng trôi. Đây không chỉ là những không gian trống rỗng, các hang động là những hệ sinh thái phức tạp, bí ẩn được hình thành bởi nước và thời gian. Trong thế giới tối đen như mực này, không có ánh sáng mặt trời, không có thực vật và thức ăn khan hiếm. Nhiệt độ và độ ấm hầu như không thay đổi, tạo ra một môi trường ổn định nhưng khắc nghiệt. Sự sống ở đây buộc phải thích nghi theo những cách đáng kinh ngạc, dựa vào từng giọt năng lượng. Những sinh vật sống sót là bậc thầy về thích nghi, phát triển mạnh mẽ ở nơi mà hầu hết sự sống không thể. Đây là sân khấu cho một trong những câu chuyện hấp dẫn nhất của tự nhiên. Những loài động vật đã từ bỏ hoàn toàn thị giác. Chúng ta sắp gặp những chuyên gia tối thượng của bóng tối, những loài cá cảm nhận thế giới mà không cần mất. Hãy sẵn sàng khám phá thế giới đáng kinh ngạc của cá hàng mù. Làm thế nào một con cá có thể sống sót mà không cần mất? Đối với hầu hết các loài động vật, thị giác là điều cần thiết, nhưng trong bóng tối hoàn toàn, mắt trở nên vô dụng và thậm chí còn nguy hiểm. Việc duy trì đôi mắt tồn năng lượng và tài nguyên. Vì vậy trong hang động, quá trình tiến hóa đã tìm ra một cách tốt hơn. Những con cá này không chỉ mất đi thị giác, chúng còn có được những giác quan mới phi thường. Cơ thể chúng trở nên nhạy cảm với rung động, áp lực và các tín hiệu hóa học trong nước. Chúng có thể nhìn bằng da, phát hiện con mồi và chướng ngại vật với độ chính xác đáng kinh ngạc. Thế giới của chúng được định hình bằng xúc giác, vị giác và khứu giác, chứ không phải bằng ánh sáng. Không hề bị khuyết tật, những con cá này được chuyên biệt hóa cao độ cho môi trường của chúng. Chúng thách thức ý niệm của chúng ta về ý nghĩa của việc cảm nhận thế giới. Trong hang động, mắt đã lỗi thời, những con cá này có những công cụ hoàn hảo để sinh tồn. Tiến hóa không phải là có mỗi giác quan, mà là có những giác quan phù hợp. Đối với cá hàng, điều đó có nghĩa là phát triển mạnh mẽ trong bóng tối, không cần mất. Hãy cùng tìm hiểu kỹ hơn về những loài cá đáng chú ý này. Hầu hết chúng không có mặt, chỉ có lớp da trơn nhẵn ở vị trí mắt từng tồn tại. Cơ thể chúng nhớt nhạt hoặc hồng nhất, thiếu sắc tố vì màu sắc không có tác dụng trong bóng tối. Một số trong suốt đến mức bạn có thể nhìn thấy các cơ quan nội tạng của chúng, một dấu hiệu của sự thích nghi cực độ. Nhưng bí mật thực sự của chúng là hệ thống cảm giác được tăng cường. Đường bên của chúng, một loạt các lỗ chân lông dọc hai bên cơ thể, được tăng cường, phát hiện những chuyển động nước yếu ớt nhất. Điều này hoạt động như một radar toàn thân, lập bản đồ mỗi tảng đá và sinh vật sống gần đó. Khứu giác và vị giác của chúng được tăng cường, với các chối vị giác phân bố khắp cơ thể. Chúng có thể nếm nước, theo dõi các nguồn thức ăn vô hình đối với các sinh vật khác. Mỗi bộ phận trên cơ thể chúng đều được điều chỉnh để sống sót trong một thế giới không có ánh sáng. Chúng không chỉ bơi, chúng còn cảm nhận, nếm và lắng nghe môi trường của mình. Làm thế nào những con cá này mất đi đôi mắt của chúng? Đó là một câu chuyện về sự tiến hóa đang diễn ra. Tổ tiên của chúng từng sống ở những con sông có ánh nắng mặt trời, nhưng một số đã bị cuốn vào hang động, nơi mặt trở nên vô dụng. Mặt và thị giác đòi hỏi năng lượng, một sự xa xỉ tốn kém trong một hang động khan hiếm thức ăn. Những con cá sinh ra với đôi mắt nhỏ hơn hoặc ít chức năng hơn, có lợi thế sinh tồn, tiết kiệm năng lượng để tìm thức ăn và sinh sản. Trong hàng ngàn thế hệ, chọn lọc tự nhiên đã ưu tiên những con có mặt bị thoái hóa. Cuối cùng, mặt biến mất hoàn toàn, được thay thế bằng các giác quan tăng cường. Tiến hóa không chỉ loại bỏ những gì không cần thiết, nó còn cải thiện những gì thiết yếu. Các đột biến giúp tăng cường đường bên hoặc khứu giác trở nên phổ biến hơn. Kết quả: một con cá thích nghi hoàn hảo với bóng tối, với khả năng cảm giác siêu việt. Đây là sự tiến hóa thoái hóa, đôi khi mất đi một đặc điểm là động thái thông minh nhất. Cá hạng là bằng chứng sống cho thấy tự nhiên luôn tìm ra cách. Chúng không chỉ mất thị giác, chúng còn trở thành bậc thầy của bóng tối. Câu chuyện của chúng là một ví dụ mạnh mẽ về sự thích nghi và sinh tồn. Làm thế nào cá hạng mù sống sót và tìm bạn tình trong bóng tối hoàn toàn? Các giác quan siêu việt là chìa khóa cho sự sống còn của chúng. Đường bên phát hiện rung động nhỏ nhất như côn trùng vùng vẫy hoặc tôm bơi qua. Khứu giác và vị giác giúp chúng lần theo dấu vết hóa học từ thức ăn và con mồi. Một số bơi nghiêng, lượt sát đáy để tìm kiếm các hạt thức ăn, một điều nhảy kiếm ăn độc đáo. Giao tiếp dựa vào tín hiệu hóa học và rung động, giúp chúng tìm bạn và phối giống. Chúng được để trong các khe đá an toàn, bảo vệ thế hệ tiếp theo. Cá hạng đã phát triển hoàn hảo để sống và phát triển, không cần ánh sáng.
Đó là minh chứng cho sự thích nghi tuyệt vời của sự sống nơi khắc nghiệt nhất. Cá hàng mù đã tiến hóa độc lập trong các hang động trên khắp thế giới. Cá Tetra Mexico Astyanax mexicanus nổi tiếng vì có cả dạng sống trên mặt nước và trong hang động. Các nhà khoa học so sánh DNA của chúng để khám phá các gen đằng sau sự mất mặt. Tại Quảng Bình, Việt Nam, những loài cá trạch mù đã được tìm thấy trong các hệ thống hang động rộng lớn. Những loài địa phương này rất quan trọng để hiểu về đa dạng sinh học của khu vực. Ở Somalia, cá Brotula hàng mù Phreatictis andrewsi đã mất mặt và sắc tố sau hàng triệu năm sống trong bóng tối. Ở Mỹ, cá hàng phía Bắc Amblyopsis spelaea nổi tiếng với sự chăm sóc con cái khác thường. Mỗi loài kể một câu chuyện độc đáo về sự thích nghi với bóng tối. Từ Mexico đến Việt Nam, đến châu Phi và châu Mỹ, cá hàng cho thấy sự tiến hóa có thể giải quyết cùng một vấn đề theo những cách khác nhau. Chúng là những thí nghiệm sống về sự sinh tồn, mọi loài có một nét riêng. Nghiên cứu chúng cho thấy sự đa dạng đáng kinh ngạc của các giải pháp của sự sống. Những con cá này không chỉ là những điều kỳ lạ, chúng là những cửa sổ nhìn vào sự tiến hóa. Những câu chuyện của chúng kết nối các hang động trên khắp thế giới trong một câu chuyện chung về sự thích nghi. Tại sao những con cá kỳ lạ này lại quan trọng? Chúng là những phòng thí nghiệm sống của sự tiến hóa, cho chúng ta thấy sự sống thích nghi với môi trường khắc nghiệt như thế nào. Nghiên cứu cá hạng giúp các nhà khoa học hiểu về di truyền, sự thích nghi và thậm chí cả sức khỏe con người, như cách não bộ bù đắp cho các giác quan bị mất. Gen của chúng cung cấp manh mối về sự phát triển của mắt và hiệu quả trao đổi chất, với những hiểu biết tiềm năng cho y học. Cá hạng cũng là những chỉ báo môi trường, sức khỏe của chúng phản ánh độ tinh khiết của hệ thống nước ngầm. Ô nhiễm từ bề mặt nhanh chóng ảnh hưởng đến các hệ sinh thái mong manh này. Nếu quần thể cá hạng suy giảm, đó là một dấu hiệu cảnh báo cho nguồn nước của chính chúng ta. Bảo vệ chúng có nghĩa là bảo vệ những câu chuyện tiến hóa độc đáo và các tài nguyên quan trọng. Bảo tồn đòi Limitless phải bảo vệ môi trường sống trong hang động, kiểm soát ô nhiễm và quản lý du lịch. Những con cá này nhắc nhở chúng ta về những mối liên hệ ẩn giấu trong tự nhiên và trách nhiệm của chúng ta trong việc bảo tồn chúng. Trong thế giới tĩnh lặng, bí ẩn của chúng, cá hạng là những kho báu đáng được bảo vệ cho các thế hệ mai sau.